anh vui lên. Không biết sao không? Ngay từ đầu khi mà phân nhóm mà kiểu đội bên này có người của chương trình là tôi Đúng cũng rồi. đã cảm thấy đó cũng là một dạng của thực tế cuộc sống. Xí mê. Xí mê là cái gì? Xí mê là Xí gì? mê là cái gì? Xí mê là tiếng vùng miền, là dừng lại. Đang ở thành phố á bé. Là khoan á mọi người. Không, em dùng cái từ xí thôi thì người ta hiểu. À dạ. Còn xí mê là Xí mê ý là em có ý kiến đó là họ, nhưng mà đồng đội của em là bị cận mọi người. Em thấy ảnh là phải ráng anh nhìn cái bảng coi thử là em vẽ gì lắm, nên là tụi em là đã mất nhiều thời gian hơn rồi. Còn phía bên này là August không có bị cận. Tôi bị cận. Jackie bị cận nhưng Jackie là người vẽ, còn cái bạn đoán Cái thì gì thiệt vẽ ra mà còn bị là nó cận nữa, làm nhanh sao mà vẽ hơn. chính xác được, đó là điều không thể nói Nên được. vẽ con ngựa vằn Nói ra cái như vậy chiếc là lược bậy, nhà, đúng là không? yếu Ây rồi. da, nhưng dù sao thì cũng đã chiến thắng rồi, không phục thì thôi. Ê, tính ra bỏ con vịt vô thành cái chợ luôn. À dạ dạ Quá đúng. trời luôn.